Chào mọi người, đây là cây giống cúc thân gỗ hay còn gọi là cúc trường thọ. Cũng như cái tên của nó thì cây cúc này thì có tuổi thọ rất là cao, từ 20 đến 30 năm tuổi. Cúc thân gỗ cho hoa quanh năm, ra hoa liên tục. Khác với các dòng cúc khác, thì thường sẽ chỉ nở theo mùa thôi. Nhưng mà cúc thân gỗ này thì sẽ ra hoa quanh năm và hoa liên tục mọi người nhé. Đây là hình ảnh hoa này, hoa nhỏ nhỏ xinh xinh. Đó, phía dưới là những cái, đây là những bông hoa chuẩn bị nở này. Còn phía dưới đây là những cái bông hoa nhỏ nhỏ, nó sẽ nhú lên và sẽ phát triển, thay thế cho những bông hoa sau khi tàn. Đây, đó mọi người nhìn này. Đây, cây giống này mọi người nhìn thấy đấy. Bộ rễ của nó này. Đó. Và đây là cây giống.